Chào mừng bạn đã đến với kênh của Mây. Bạn đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Lâm Vũ Thân sinh ngày 23 tháng 10 năm 1980, là nam diễn viên truyền hình người Trung Quốc, con trai của biên kịch, nhà sản xuất phim Lý Tiểu Uyển. Anh được biết đến qua các phim truyền hình Hoa Khai Bán Hạ năm 2012, Nằm Vùng Trở Về năm 2017, ỷ Thiên Đầu Long Ký 2019. Lâm Vũ Thân lớn lên trong một gia đình đơn thân, bố mẹ anh ly hôn từ khi Lâm Vũ Thân 4 tuổi, từ đó anh sống cùng với mẹ và ông bà ngoại. Mẹ Lâm Vũ Thân là nhà làm phim, biên kịch vàng của Trung Quốc Lý Tiểu Uyển. Bà nổi tiếng với các tác phẩm Mùa Quyết Chín, Đại Minh Cung Từ, Tân Hồng Lâu Mộng. Năm 1997, Lý Tiểu Uyển cùng với vợ chồng người bạn thân là Lý Thiếu Hồng và Tăng Nhiệm Bình thành lập công ty sản xuất phim truyền hình và điện ảnh Vinh Tín Đạt. Đây cũng là công ty chủ quản của Lâm Vũ Thân. Bố của Lâm Vũ Thân là một quan chức trong ngành hải quan. Anh sinh ra trong một gia đình truyền thống nghệ thuật. Ông bà ngoại đều là đạo diễn nổi tiếng, mẹ ruột là biên kịch vàng Lý Tiểu Uyển, mẹ nuôi là đạo diễn Lý Thiếu Hồng, nhưng Lâm Vũ Thân không được bồi dưỡng để trở thành diễn viên. Trong thời gian du học ngành tài chính tại Đại học Kỹ thuật Sydney, Lâm Vũ Thân nhận thấy bản thân mình có hứng thú với diễn xuất nên trở về nước quyết tâm gia nhập ngành giải trí. 9 tháng tuổi, anh được đạo diễn phim truyền hình Như Ý mượn vào phim. 4 tuổi tham gia phim Bóng Chuyền Nữ Vương trong vai Cầu Cầu, con của Tồn Tích và Nghê Bình. 5 tuổi tham gia phim Trại Trẻ Mồ Côi SOS. Sau một thời gian dài, Lâm Vũ Thân mới trở lại con đường diễn viên trong bộ phim Mùa Quyết Chín của đạo diễn Lý Thiếu Hồng năm 2000. Với vai Cổ Phái Phàm, Lâm Vũ Thân chính thức xuất đạo với tư cách là một diễn viên. Sau Mùa Quyết Chín năm 2000, Lâm Vũ Thân hoạt động cả mảng điện ảnh và truyền hình. Tính đến nay, số lượng phim anh tham gia còn nhiều hơn cả số tuổi hiện tại của anh. Đều đặn đóng phim, được xem là diễn viên của phái thực lực. Nhưng giới trẻ chỉ thực sự biết đến anh khi anh xuất hiện trong ỷ Thiên Đầu Long Ký 2019 do Tăng Thuấn Hy và Trần Ngọc Kỳ diễn chính. Trong mùa hè 2019, Lâm Vũ Thân ghi dấu ấn trong lòng fan Kim Dung với vai Dương Tiêu, được cho là Dương Tiêu đẹp trai nhất, diễn xuất được đánh giá ấn tượng ngang hàng với Tôn Hưng, Dương Tiêu của năm 1994. Sau khi được giới trẻ chú ý, đời tư của Lâm Vũ Thân cũng được các bạn trẻ quan tâm. Nam diễn viên điển trai sinh năm 1980 này đã có một gia đình nhỏ với vợ đẹp và con ngoan, và cuộc sống hạnh phúc của họ cũng khiến nhiều người ngưỡng mộ. Vợ Lâm Vũ Thân là nhà sản xuất phim đạo diễn Dương Vũ Thần, cô bằng tuổi với Lâm Vũ Thân và tốt nghiệp Học viện Hí kịch Trung ương, chuyên ngành đạo diễn. Hai người bắt đầu hẹn hò từ năm 2007. Vào ngày 9 tháng 9 2009, theo quan niệm ở Trung Quốc, 3 số 9 có ý nghĩa là vĩnh cửu, Lâm Vũ Thân và vợ bí mật kết hôn. Đến tháng 11 2014, gia đình anh chào đón con trai đầu lòng tên là Lâm Kỳ Nặc. Dương Vũ Thần hiếm khi lộ diện trước công chúng, dù không xuất hiện nhiều trước màn ảnh, nhưng ngoại hình của Dương Vũ Thần cũng khá xinh đẹp, không thua kém các nữ diễn viên đình đám. Hiện tại, cô là một đạo diễn và nhà sản xuất phim. Bộ phim Em Thích Anh do Lâm Vũ Thân diễn chính dự kiến sẽ ra mắt khán giả trong năm 2020. Phim được chuyển thể từ tiểu thuyết Sổ Tay Sử Dụng Đàn Ông của nhà văn Lam Bạch Sắc, xoay quanh câu chuyện tình của chàng tổng tài khó tính nhưng sành ăn Lộ Tấn do Lâm Vũ Thân thủ vai và cô nàng đầu bếp Cố Thắng Nam do Triệu Lộ Tư thủ vai. Dốc hết lòng cho công việc và tình cảm, nhưng Cố Thắng Nam lại bị bạn trai cắm sừng và sự nghiệp cũng đang đối mặt với những nguy cơ. Đúng lúc ấy thì Lộ Tấn mua lại khách sạn nơi Cố Thắng Nam làm việc, rồi ghim hận cô hết lần này đến lần khác vì đem đến phiền phức cho anh. Thế nhưng cuối cùng, Lộ Tấn lại bị chính tài nấu ăn và sự lương thiện của cô nàng oan gia Cố Thắng Nam chinh phục trái tim. Phiên bản điện ảnh của bộ phim được ra mắt năm 2017 do Châu Đông Vũ và Kim Thành Vũ đóng chính. Em Thích Anh do Lâm Vũ Thân và Triệu Lộ Tư diễn chính, dự kiến sẽ ra mắt khán giả trong thời gian tới trong năm 2020.